season này á, thứ nhất là rèn luyện sức khỏe, thứ hai là muốn chạy cùng mọi người, cái thứ ba mình muốn là giới thiệu các bạn bè cùng đồng hành để chạy cuộc thi HCMC season này thật là vui vẻ. Hello, welcome. Con nghĩ đây là một cái sân chơi rất là lành mạnh và thú vị dành cho các bạn trẻ có thể rèn luyện sức khỏe mình, dù có bất kỳ đang tham gia lĩnh vực nào thì môn chạy bộ cũng đều giúp cho mình luyện thể lực rất là tốt. Hơn nữa, nếu mà tổ chức một cái giải quy mô như thế này thì các bạn cần phải hiểu là tốn rất là nhiều thời gian và thực sự là phải chuẩn bị rất là nhiều thứ. Cho nên khi đã có một sân chơi bổ ích như thế này, hy vọng mọi người sẽ tham gia và ủng hộ hết mình. Bản thân Khoa nghĩ rằng là các bạn trẻ thanh niên hãy cùng nhau tham gia chiến dịch chạy lần này để cùng nhau tạo một cái tiền đề tốt trong phong trào chạy bộ ở thành phố mình nói riêng cũng như ở cả nước mình nói chung. Hy vọng sẽ sớm gặp lại các bạn ở tại HCMC Run. My name is Alex in Saigon for since 1 year, engineer here from France. It's a very good idea for Vietnam to organize a run like this. I always have to go to Myanmar or Cambodia or Malaysia to run. It's very good to gather all people, especially Vietnamese people. It's affordable for everybody, so it's a good idea. Very good. I'm David, I work from Anam Fine Food, and it was very good idea except the rain, but the rest was perfect, so very good. Guys, thanks for coming to session 5. I know it's raining, but it's part of running, right? Thanks for coming.